Ngay sau sự kiện gặp gỡ Đà Nẵng, Miss Đà Nẵng 2024, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng đã chủ trì các buổi tiếp các khách mời quốc tế. Chào mừng và cảm ơn bà Chia Kim Tha, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Campuchia tại Việt Nam đã đến tham dự sự kiện gặp gỡ Đà Nẵng 2024. Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Quảng chúc mừng bà Chia Kim Tha được bổ nhiệm làm nữ đại sứ đầu tiên của Campuchia tại Việt Nam đánh giá cao vai trò của đại sứ quán Campuchia trong việc làm cầu nối xúc tiến triển khai chương trình hợp tác giữa Đà Nẵng và các địa phương đối tác Campuchia trong thời gian qua, qua đó có phần tăng cường củng cố và nâng cao quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia tiếp ông oliver Proches, đại sứ đặc mệnh toàn quyền pháp tại việt nam bí thư thành ủy nguyễn văn quảng đề nghị ngài đại sứ tiếp tục làm cầu nối giúp phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa các đối tác pháp và thành phố đà nẵng trên các lĩnh vực đặc biệt là du lịch văn hóa và phát triển cảng giúp quảng bá các nhà đầu tư pháp đến khảo sát môi trường đầu tư và tìm kiếm khả năng kinh doanh tại đà nẵng hai bên cũng đã trao đổi về việc triển khai các chương trình giảng dạy song ngữ pháp việt tại các trường tiểu học trung học cơ sở trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa dân chủ nhân dân Lào tại Việt Nam en Thavanh, Bí thư Thành ủy vui mừng cho biết, đến nay Đà Nẵng đã ký kết 37 văn bản thỏa thuận và ghi nhớ với 7 địa phương của Lào, trong đó quan hệ hợp tác giữa thành phố với 5 tỉnh Nam Trung Lào tiếp tục được triển khai hiệu quả. Giai đoạn 2013-2023, thành phố đã dành khoảng 100 tỷ đồng để thực hiện đầu tư công trong lĩnh vực xây dựng cơ bản và các chương trình khác tại Lào trên cơ sở quan hệ hợp tác hữu nghị đặc biệt của đảng, nhà nước và nhân dân hai nước, hai bên thống nhất quan điểm sẽ tiếp tục vuông đắp để tình hữu nghị này mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.